Hôm nay bạn thấy thế nào? 呢個係第一個短信我發俾佢。2023年7月27號上午11點14分，夜2年6月後，我同佢就準備結婚啦。Anh có nghĩ hai đứa mình gặp nhau mà định mệnh không? Chắc là có. Nhưng mà định mệnh của mình hơi khác. Khác là khác thì sao? Theo anh thấy định mệnh chỉ là điểm khởi đầu thôi. Còn hành trình để mà chúng ta được ở cạnh nhau là cả hai đã cùng cố gắng và nỗ lực rất nhiều. Cũng đúng. Nếu hôm đó anh mà không cố gắng đi tìm em thì chắc là hai đứa mình không có ngày hôm nay đâu ha. Đúng rồi, quá tam bả bận. May mà lần thứ ba tìm được thấy em á. Mà sao lần đó anh quyết định đi tìm em vậy? Tại vì nghe nói đó, anh tin vào duyên số, tin vào định mệnh. Thì anh không muốn lần nào gặp gỡ của hai đứa mình sẽ là một buổi hẹn gặp mặt nhau, mà là một sự tình cờ gặp thấy nhau. All the leaves are brown, and the sky is gray, I've been for a walk, on a winter's day, I'd be safe and warm, if I was in LA, California dreaming on such a winter's day. Stopped into a church. Ngày trước mình từng đặt rất nhiều tiêu chí để chọn người yêu, nhưng đến khi gặp Đông, điều khiến mình gật đầu lại đơn giản chỉ là sự chân thành. Anh không giấu mình bất cứ điều gì, kể cả những điều không đẹp trong quá khứ, không tô vẽ, không né tránh, để mình có thể lựa chọn bằng sự tỉnh táo, chứ không phải ảo tưởng. Sự kiên nhẫn, tử tế và luôn chủ động vượt qua khó khăn cùng mình là lý do mình đồng ý yêu anh sau 3 lần tỏ tình. Mà nói thiệt, thật ra người cảm ơn em cũng nhiều lắm, nghiêm trọng em lắm. Vì biết được anh có nhiều cái vấn đề mà em vẫn cho anh cái cơ hội để tìm hiểu, để đi cùng nhau và đi đến đoạn đường chúng ta hẳn kết hôn. Nếu như em không cho anh cơ hội đó thì tao không biết đã bây giờ nó sao. Used to say I would never fall in love again until I Không tiện đó, anh mong rung lắm. said I would never fall in love. Mong rung, anh mong rung về bản thân là sau này. Vì mình là người có quá nhiều vấn đề mà gặp em, anh nhận là mình phải từng muốn mình trở thành con người như thế nào, muốn mình trở lại một người sống với trách nhiệm hơn, muốn yêu thương và muốn có người để mình yêu thương, muốn có người chờ mình về, và muốn trở thành người và họ cũng muốn anh là người trở về gặp họ. Vậy em có từng nghĩ là tại sao em lại chọn anh không? Nên đó là câu hỏi em đã từng thắc mắc rất nhiều. Em cũng nhiều lần muốn hỏi em, nhưng mà chưa bao giờ em hỏi coi thì tại sao em lại chọn anh. Sometimes it's hard to be a woman, giving all your love to just one man. You have the bad times, and here I Tại vì trước đó là cũng em không ít
từng tâm sự với anh rồi, em rất là ngờ vực về tình yêu luôn. Nên trong khoảng thời gian mà lúc mà em mới nói chuyện với anh, những cái lời mà anh nói với em lúc mà tụi mình nói chuyện nhắn tin với nhau á, thực ra là em cảm thấy rất là vô tri á. Em không chắc niềm tin em đặt trong những cái lời nói của anh lúc đó chắc tầm khoảng 50% thôi, em không có quá tin nhiều. Nhưng mà cái điều mà khiến em quyết định là cho cả hai đứa mình một cơ hội đó chính là cái hôm mà anh nhớ tụi mình đi ngồi với anh ta, ngồi với anh ta nhiều cái hôm này nè, là cái ngày mà anh nghiêm túc ngồi nói cho em hết tất cả những cái chuyện xấu xa của anh. Nó không, ý là theo góc nhìn của từng người thôi. Thì đối với em những cái vấn đề đó của anh nó thật sự là nó vượt qua mức tưởng tượng của em. Nhưng mà cái thời điểm đó em cũng không hiểu tại sao nữa, khi mà lúc cái hôm đó gặp anh xong về rồi em mới suy nghĩ, ý là suy nghĩ một cách thấu đáo lại. Xong em nghĩ là cái việc đó thực sự là cần rất là nhiều sự can đảm và chân thành. Em cũng nghĩ là hẳn là anh rất muốn có cơ hội để em chấp nhận, để hai tụi mình tiến xa hơn, nên mới có thể ngồi mà nói với em hết những cái điều đó. Nên đó là lý do tại sao mà em đồng ý cho hai mình tìm hiểu. Chứ lúc đó cũng không hẳn là em cũng chưa có tình cảm nhiều lắm đâu, chỉ là mới có cảm tình vì là cái sự chân thành của anh thôi. Nhưng mà cũng may là anh cứng đầu. Anh không như những cái người trước đó mà em quen là thấy sao cô này khó chịu á, thế này thế nọ mà bỏ cuộc. Anh rất cứng đầu, anh kiên nhẫn, nghĩa là anh rất chịu khó để ý cảm xúc của em, lắng nghe em, để ý tìm hiểu là em thích những cái gì, em thích làm gì, em thích đi đâu. Và cũng không có ngại là thực hiện những cái mà điều mà em thích, rất là sẵn sàng làm những cái gì miễn là em là được. Thì dần dần thì những cái điều đó khiến em cảm thấy mình được trân trọng, mình được yêu thương, nên mới quyết định là đồng ý quen anh. Dù là phải tốn hết 3 lần tỏ tình thì em mới đồng ý. How long will I love you? Anh có điều gì mong muốn cho tương lai không? Điều muốn là luôn khiến các em ngày nào cũng cảm thấy hạnh phúc. Thật ra thì em không nhất thiết là anh làm nhiều quá để em phải cảm thấy ngày nào cũng hạnh phúc đâu. Thì cố gắng. Ý là em chỉ muốn mỗi ngày cho qua bình thường. Em chỉ cần là mỗi ngày đi làm về, dù là có khi rảnh hay bận hay là như thế nào đó, thậm chí cả sau này khi mà có em bé rồi chẳng hạn như vậy, thì mình vẫn dành thời gian để ngồi nói chuyện với nhau mỗi tối. Hoặc là nhiều khi là cũng sẽ có nhiều trường hợp là kiểu ngày nào cũng chạm mặt nhau, nên là sẽ không có gì muốn nói với nhau nữa. Nhưng em vẫn rất hy vọng là trong tương lai sau này mỗi ngày dành cho nhau ít 1-2 tiếng để cùng nhau nói chuyện. Ngày hôm nay Châu Anh trải qua như thế nào, ngày hôm nay em đã gặp những gì. Thì cũng giống như mỗi ngày hiện tại đi, buổi tối anh vẫn luôn gọi cho em. Thì cái sau này hai đứa mình nói với nhau thì chắc chắn cái điều đó sẽ thay thế bằng việc là video call, hỏi nhau, nói chuyện với nhau mỗi ngày vào buổi tối trước khi ngủ. Rồi là hai đứa mình sẽ nằm nói chuyện với nhau trước khi ngủ. Tôi sẽ tiếp tục trò chuyện, chia sẻ và đồng hành với nhau. Tháng 5 thăng trầm như một bộ phim, và cuối cùng Đông và mình chính là đoạn kết của nhau.時間過得好似電影咁，我只係想每日可以問佢一個問題。Thân Hồng ơi, hôm nay bài thấy thế nào? Sao lại cười? Làm như câu này mắc cười.
Hôm nay thì cũng như mọi ngày thôi. Bữa sáng thì bộn bề, nhưng mà nếu như mà sau này á, tối nào cũng được nghe anh hỏi hay như vậy, thì em nghĩ mọi thứ sẽ tuyệt vời rất nhiều. Nhưng mà em có một yêu cầu nhỏ, đó là sau này á, nếu mà có hỏi vậy nữa thì kêu đúng tên giùm nghe.